Rum, gin, vodka, tequila và blue cao. Nguyên liệu này gần giống với cả món Long Island Tea, chỉ khác đó là chúng ta thay blue cao, thay con trâu bằng blue cao và thay Sprite, thay Coca bằng Sprite. Công thức của chúng ta sẽ cho mỗi loại 15ml. Chanh hả? Cho 3 lát chanh.